Okay, so today we are going to study, and the first class of the week of the program, we need to like just a little bit relax and revise the old vocabularies or knowledge and continue to job, just job by job, okay, the new knowledge. So right here, okay, this is the list of the idiom today. Okay, today we just need to revise fight for with someone. First things first, fly off the handle, and the new ones that is following someone's footsteps and foots the bill. So five idioms to go today. So the first one, okay, the first one we need to go from, okay, the new one to get the new feelings first. That is follows in somebody footsteps. Follow in somebody footsteps. When you talk about okay you following your father's footsteps or the parents footsteps, you will need the use of it, an action verb that is inherit. You are going to inherit something from somebody, or somebody else force you to do something, force you to do something. So this one. So let's talk about career. Let's talk about career, not job anymore when it comes to this idiom. Như vậy khi mà mình có được cái gọi là có được một cái ca, và cái ca được gọi là bắt nhịp lại, to get the emotions or get back for studying, bắt nhịp lại cái emotions back for studying, thì mình sẽ vừa revise ôn lại cái old knowledge và cũng vừa cái lấy cái gọi là cái new knowledge ở đây. Thì mình sẽ có cái từ được gọi là từ sự nghiệp ở đây. Sự nghiệp thì mình đang dùng từ là career. Career đây được gọi là sự nghiệp. Thì nói về sự nghiệp thì khi đó mình mới nắm bắt được, mới get được cái feeling cho cái việc mà gọi là nối bước, gọi là tiếp bước cái sự nghiệp của gia đình, hoặc là nối tiếp cái công việc của gia đình, thì gọi là follow in somebody's footsteps. Thì khi nói về sự nghiệp thì người ta hay dùng cái từ truyền thống, và mình sẽ có hai từ truyền thống mà mình có thể sử dụng. Thứ nhất thì traditional. Thứ hai thì mình sẽ cũng có thể dùng từ conventional. Và nói về gọi là nối tiếp cái sự nghiệp của gia đình thì mình sẽ có một cái từ rất là hay là về độc tài. Độc tài thì sẽ có hai dạng: độc tài theo cái tiêu cực và độc tài theo cái tích cực trong tiếng Anh. Nếu mà độc tài theo cái tiêu cực thì mình sẽ thêm vô từ là negatively autonomous, và độc tài theo cái tích cực thì mình sẽ dùng từ là positively autonomous. Positively autonomous. So right here, đây là cái cách mà mình bắt nhịp. Và một tuần nữa thì mình đang có được cái bảng ở đây được gọi là English idioms. Đây được gọi là bảng thành ngữ của những cái thành ngữ mà quan trọng nhất trong cái IELTS số chấm 5. Thì một trong những thành ngữ quan trọng nhất là thành ngữ mà gần gũi nhất với mình là find fault with someone, có nghĩa là mình vạch lông tìm vết. Rồi first things first của tuần trước học là gọi là, của những bạn tuần trước học rồi, hoặc là những bạn bắt đầu từ tuần này lại mà bắt nhịp lại, thì hãy nhớ cái từ mà first things first, có nghĩa là cái điều mà tôi muốn nói gọi là quan trọng nhất ở đây là, thì khi đó mình sẽ dùng từ first things first. Fly off the handle, cảm thấy bực tức và nối tiếp cái con đường sự nghiệp của gia đình, thì người ta sẽ dùng từ follow off, okay, follow in someone's footsteps. Và đây là biểu đồ tư duy đầu tiên. Follow in somebody's footsteps, nối tiếp con đường sự nghiệp của gia đình. Khi mình nối tiếp thì mình sẽ dùng từ follow somebody's footsteps. Và khi mà mình thừa hưởng cái tài sản của ai đó, cái gì đó thì mình sẽ có một cái động từ được gọi là inherit. Inherit something from somebody. Và khi mà người ta mà ép buộc mình làm cái gì đó thì mình sẽ có một cái động từ được gọi là force trong tiếng Anh. Nói về sự nghiệp thì theo truyền thống của gia đình là phải làm như thế, mà có một số gia đình thì người ta rất là độc tài, và độc tài theo kiểu tiêu cực và độc tài theo kiểu tích cực trong tiếng Anh. Thì ở đây mình sẽ có hai cách nói là như thế. Rồi, như vậy bây giờ bắt đầu mình sẽ vào trong cái trường hợp thứ nhất. So right now I'm going to give you guys the situation for following in somebody's footsteps. For example, my family's business is about coffee, okay, coffee bean, okay, in Daklak. So right here, okay, my family, or my father in specific, okay, in particular, my family expects me, okay, to follow in their footsteps, to follow in their footsteps.
So so I can say that my father is a positively autonomous person, positively autonomous father. I can say so because he can lead me, he can lead me to walk, to walk on the same path, and he can also shows me, what it is like, what it is like about, the other business, in this world. So it's not about him forcing me, it's not about him, we have a structure, it's not about him, forcing me, to do the same job, or to continue his career, or to continue his career, or to carry on walking, walking on his path. He also shows me, the other kinds of business for me to choose, the best one for myself. So right now, I have to work like expect somebody to do something. This is the first structure that we need to remind ourselves of using. The second word, that is expectation, that is the noun in English. So you can say that if your family has a traditional job or a conventional career, your family is going to have, the family is going to have only high expectations, on you. So I could say that my father lay high, or has high expectations, on me, or for me, because he wants me to follow in his footsteps in the career of coffee bean, for example. So right now we have the structure. It's not about somebody doing something. So if you want to study English with me, so I can say that it's not about you wanting to study English with me. It is about you wanting to change your English. So it is not about somebody doing something. It means that it is not the purpose of you when you start to do this. It is going to be the original purpose of you, that you want to do this, or that, for example. So when you start to study English, like I said, it's not about you wanting to pay money, but it is about you wanting to change your English from now on. So right here, when, my father expects me to follow in his footsteps, he has high expectations for me. He expects me, to develop or to expand, the business, the conventional business of, the family for centuries. So my father expects me to expand the conventional business. At first, I think of my father as as a negatively autonomous father. So I think of my father. I think of my father as a negatively autonomous person, because or I reckon that my father only forced me. My father only forces me to walk on his chosen path, But it turns out, that he doesn't force me. He wants me to see what is the best thing for myself, so I can make a right decision whether I carry on developing the conventional business of my family, or whether I have my own way to go. So I can confirm that my father is a positively autonomous man, because it's not about him forcing me to walk, or to continue his career, but it is about him wanting me to understand what is the best thing for myself, so he can have another go with another person in the family. So this is my situation. Guys, please look back at the brand map and show me your situation. Don't worry, the first day of the week is always a day for you to get back the feelings of studying. It's not about forcing you to study anymore. So right here, như vậy bây giờ thì các bạn hãy nhìn lại vào trong cái biểu đồ tư duy để mình có được những cái, gọi là những cái ý tưởng đầu tiên khi mà mình thấy gọi là mình thấy những cái sự trình bày về cái vốn từ vựng, khi mà mình nói về cái sự mà nối tiếp của một cái sự nghiệp, hoặc nối tiếp của những cái bước đi của những cái người đi trước, thì người ta hay nhớ đến cái chữ mà thừa hưởng lắm.
Tại vì khi nói đến cái sự mà nối tiếp một cái sự nghiệp thì lúc nào người ta sẽ nghĩ sướng không ạ, chứ là không bao giờ nghĩ về cái quá trình mà khổ sở để phát triển cái sự nghiệp đó, người ta chỉ muốn thừa hưởng mà như thế thôi. Như vậy khi nói về sự nối tiếp này thì luôn luôn mọi người 100% ai cũng nghĩ đến cái chữ thừa hưởng hết. Như vậy thừa hưởng về cái tài sản, thừa hưởng về gọi là những cái gì mà vật chất đã có sẵn. Thì thừa hưởng về tài sản thì mình sẽ có từ tài sản trong tiếng Anh là property, là những cái tài sản mà gọi là lớn lao như là house, car. Còn lại thì thừa hưởng những cái gọi là tài sản cá nhân thì mình sẽ dùng từ belongings, giống như là jewelry for example, jewelry for example. Rồi tiếp theo khi mà nói về nối tiếp sự nghiệp, nếu mà bỏ qua cái ý nghĩ về cái sự thừa hưởng mà gọi là mình chỉ muốn là giàu có mà thôi, mình chỉ muốn là giàu có và sung túc, chứ mình không có nghĩ đến cái sự tiếp nối cái con đường sự nghiệp là mình phải phát triển mạnh hơn cái sự nghiệp của gia đình của mình. Thì nếu mà mình không có phát triển được mà mình lúc nào mình cũng nghĩ đến rich or wealthy thì khi mà mình tiếp nối thì mình chỉ có thừa hưởng mà thôi. Và khi mà đối với một cái người khác thì người ta sẽ suy nghĩ một cách tích cực hơn theo cái ý tưởng mà ta suy nghĩ tiêu cực là thừa hưởng, thì người ta sẽ nghĩ đến cái việc mà một là mình chọn lựa để mình expand, là mình mở rộng cái sự nghiệp vốn có là cái công việc truyền thống của gia đình mình, hai là bố mình hoặc là mẹ mình ép buộc mình để phát triển cái sự nghiệp đó. Thì ở đây mình sẽ có được những cái từ mà gọi là từ gọi là căn bản nhất hoặc là cốt lõi nhất của cái chủ đề idiom của IELTS ngày hôm nay là gọi là cái từ cốt lõi thứ nhất là mong đợi. Bố mẹ mong đợi mình làm cái gì đó, hoặc là bố mẹ mình đặt cái niềm mong đợi lên mình, và cái sự mong đợi nó rất là cao cả, hoặc sự mong đợi nó rất là nặng nề, nó làm cho cái đôi vai của mình nó rất là gọi là nặng, thì người ta hay gọi là gánh nặng đôi vai. Thì mình làm cái gì đó hoặc cái sự việc gì đó đè nặng trên đôi vai thì người ta sẽ gọi là burden, or the burdens on my shoulder. Okay, burden on my shoulder. Như vậy cách dùng này như thế nào đây? Là to be sẽ cộng cho từ burdens. Okay, burdens on my shoulders. Mình có thể nói là cái sự nghiệp của gia đình là một cái gánh nặng trên đôi vai của tôi, chứ không phải là sự lựa chọn. Thì cái sự khác biệt của gánh nặng thì đó là cái sự lựa chọn, mình có thể lựa chọn được thì mình sẽ dùng từ choice trong tiếng Anh. Còn mà người ta đưa cho mình những cái sự lựa chọn A, B, C, D và mình chỉ có chọn mà thôi, mình chọn theo cái kiểu mà chọn thủ động ấy, thì mình sẽ dùng cái từ được gọi là option trong tiếng Anh. Option là sự lựa chọn đã được vạch sẵn, đã được vạch sẵn thì người ta sẽ dùng cái từ vạch sẵn là established, already established. Như vậy option 1, option 2, option 3, which one do you choose? Như vậy choose đó là to politely, một cách là politely choose. Tại vì cái đó nó đã có sẵn rồi thì mình politely choose một cái option, chứ không phải là cái đó là một cái choice của mình, là mình tự vẽ, mình tự establish ra và mình tự choose cho cái self của mình là khác. Như vậy khi mà muốn nói về cái gánh nặng thì mình có thể nói rằng là oh, my family's conventional business is such a burden on my shoulder, or you can say that oh, everything right now is such burdens on my shoulders. I cannot tolerate, okay, the weight of my family's expectation anymore. Như vậy ở đây khi mà nói đến cái sự gánh nặng thì mình không thể nào quên được cái cảm xúc mà mình phải chịu đựng, một cái gánh nặng, một cái sự mong đợi của những cái người đi trước. Thì mình có cái cảm xúc được gọi là chịu đựng là cái, theo chịu đựng mà dịch theo tiếng Việt nó là một cái hành động, nhưng mà ngược lại trong tiếng Anh thì mình sẽ có hai dạng từ. Từ thứ nhất là vừa là hành động, và từ thứ hai của từ chịu đựng lại là một cái tính từ trong tiếng Anh. Như vậy động từ chịu đựng thứ nhất thì mình đang có động từ là tolerate, thứ hai thì mình sẽ có động từ là stand, thứ ba mình sẽ có động từ là bear, thứ tư mình sẽ có động từ là put up with. Như vậy ở đây I can tolerate my father's expectations because I know that I cannot make my father's expectation come true, for example. Ở chữ động thứ hai là mình có thể dùng tính từ, thì người ta hay gọi là tolerable thì là tính từ. Và cái tính từ khi mà dùng tính từ với do able thì cái này có nghĩa là có thể xảy ra hay là không, thì người ta mới dùng tính từ với do able. Và cái tính từ mà với do able thì nó thiên về cái vật hơn là con người. Ví dụ như cái việc này có thể chịu đựng được hay là không, cái điều này có thể chịu đựng được hay là không, thì mình nói về cái yếu tố mà làm cho mình chịu đựng thì người ta sẽ dùng những cái tính từ có do able. Ví dụ như là cái gánh nặng này có thể chịu đựng được hay là không, it is burden tolerable,
Is this burden okay, tolerable thì người ta sẽ nói như thế này, hoặc là mình có thể nói can you tolerate this burden, can you tolerate this burden from your father, is this burden tolerable, hoặc là cái trách nhiệm này có phải chịu đựng được hay là không. It's your okay, it's your responsibility tolerable? Is your responsibility tolerable? Or you can ask another question, can you tolerate all kinds of its responsibility right now, all kinds of responsibilities right now? Như vậy, khi mà mình nói về cái bản thân mình chịu đựng, thì nói về con người thì người ta sẽ dùng động từ là như thế này. Khi mà mình nói là cái việc đó có thể được chịu đựng hay là không, thì người ta sẽ dùng tính từ với do able. Như vậy cứ thấy tính từ với do able thì các bạn hãy nhớ là có thể được hay là có thể bị hay là không. Như vậy ở đây có thể được hay là không thì mình sẽ dùng tính từ able, tolerable or intolerable. Không thể chịu đựng được nữa thì người ta sẽ có một cái gọi là cái antonym. Antonym được gọi là cái từ trái nghĩa thì mình sẽ dùng từ intolerable. Như vậy hỏi rất bắn gọn. Is this tolerable or intolerable? Có thể chịu đựng được hay là không chịu đựng được vậy. Còn hỏi đầy đủ, can you tolerate this? Thì mình phải trả lời là yes, I can or I can't. Còn is this tolerable or intolerable? So you only need to answer like yeah, tolerable. No, intolerable. Như vậy cái cách mà trả lời thì sẽ cho người ta thấy là cái sự học thuật trong tiếng Anh của mình nó đến đâu. Thì ở đây mình đang nói về cái việc mà nối tiếp cái sự nghiệp của ai đó, của sự nghiệp của bố mẹ, của gia đình, thì sẽ không thể nào quên được cái danh từ nói về cái sự mong đợi. Và khi nói về cái sự mong đợi, người ta đặt quá nhiều mong đợi lên mình thì mình đang có cấu trúc là have high expectations on người nào đó. Và khi họ đặt cái gánh gọi là cái mong đợi lên mình thì tất nhiên thì cái gánh nặng trên đôi vai nó sẽ tăng lên. Như vậy burdens on my shoulders. Thì ở đây cái gánh nặng trên đôi vai thì người ta hay có trong tiếng Việt hay gọi là sức nặng trên đôi vai. Thì cái sức nặng ở cái gánh nặng gọi là cái trọng lượng á. Trọng lượng thì người ta có cái từ là weight trong tiếng Anh, hoặc là đây cũng gọi là cái sự nặng nề, người ta cũng dùng cái từ weight trong tiếng Anh luôn. Như vậy người ta có thể nói tôi có quá nhiều cái gọi là cái gánh nặng trên đôi vai thì người ta hay gọi là I have lots of weights, okay, I have lots of burdens, I have lots of burdens on my shoulders, I have lots of burdens on my shoulders, or the burdens carry lots of weight, or you can say that the burdens carry enormous weights, okay, enormous weight on my shoulder. Như vậy khi nói về cái sự gọi là cái sự nặng nề thì người ta sẽ nói là cái gánh nặng nó quá nặng trên đôi vai của tôi đi. Thì khi mà mình nói cái gọi là cái cách nói mà quá nặng thì người ta sẽ có cách nói trong tiếng Anh là carry cái weight nào đó lên trên cái đôi vai của mình. Tại weight là cái số ký, là cái trọng lượng, thì mang một cái trọng lượng quá tải thì người ta sẽ dùng cách nói là carry weight on cái gì đó trong tiếng Anh. Rồi người ta hay gọi là lời nói của bạn không có trọng lượng hay là gì, lời nói của bạn không quan trọng đối với tôi hay là gì. Thì khi mà bố mẹ mong đợi đến mình thì họ sẽ gọi là họ sẽ cần mình nối tiếp cái sự nghiệp của họ, thì họ sẽ nói ra, họ sẽ diễn đạt ra để mình cảm nhận được cái gánh trên cái đôi vai của mình càng lúc càng rõ hơn. Thì khi mà người ta diễn đạt thì người ta sẽ có một cái động từ trong tiếng Anh gọi là động từ express trong tiếng Anh. Tôi diễn đạt ra những cái sự mong đợi của tôi, expectations, sự mong đợi của tôi diễn đạt tất cả những cái gọi là những cái khao khát của tôi dành cho đứa con này. Thì khao khát thì mình sẽ dùng từ desires. Như vậy khi mình diễn đạt ra như thế này thì cái lời nói của mình, bố mẹ hay gọi là cái lời nói của tôi rất là có trọng lượng đối với con cái của tôi nói ra thì chúng nó sẽ nghe theo như thế nào đó. Thì lời nói mà có trọng lượng đó là cái cách nói của tiếng Việt. Lời nói ở cái lời nói có trọng lượng là cách nói của tiếng Việt. Còn cách nói trong tiếng Anh thì mình sẽ dùng cái nói là the saying, okay, the saying là lời nói, có trong tiếng Anh là has. Trọng lượng nãy mình vừa mới tham khảo qua là weight, my saying has weight, okay. Và muốn nhấn mạnh thì mình có thể dùng từ extreme, có nghĩa là gọi là cực kỳ có trọng lượng. It has extreme weights, okay, for example, or you can say that has enormous weights, or has large weight, or has like big weights, for example. So right here, như vậy khi mà bố mẹ diễn đạt ra cái sự mong muốn, cái sự khao khát dành cho mình để họ mong đợi mình, okay, expect mình follow cái steps của họ,
thì cái lời nói của họ rất là có trọng lượng. Và khi lời nói họ có trọng lượng như thế này rồi, mình có phải chọn hai bước. Một là mình vâng lời, thì mình sẽ nhớ đến cái động từ gọi là obey, ok, đây là vâng lời, đây là động từ thứ nhất. Còn nếu mà mình không vâng lời thì mình sẽ dùng động từ là disobey trong tiếng Anh. Khi mình không vâng lời thì có nghĩa, khi mình không vâng lời thì có nghĩa là mình có một cái con đường khác để mình đi, thì mình sẽ dùng là have, okay, another way to go, or I have another path to go. Khi mà có con đường khác đi thì bố mẹ sẽ thầm nghĩ rằng là con của mình đã có một cái tiếng nói riêng. Thì cái từ mà có tiếng nói riêng trong tiếng Anh có một cái cách nói rất là hay, có một cái tiếng nói riêng. Mình nghe theo trái tim của mình, trái tim của mình mách bảo như thế nào thì mình đi theo cái khao khát của chính con người của mình như thế. Thì có tiếng nói riêng thì mình sẽ có cái từ cách nói trong tiếng Anh rất là hay là have, okay, I listen to my own voice, okay. So here I listen to my own voice. So I can say that when my father expects me, okay, to work in the coffee bean industry, I just listen to my father. But in fact, I have my own way to go, and I only listen to my own voice, the voice deep inside me. So here it means that the voice, okay, the voice deep down inside my heart. Okay, I only listen to the voice deep down inside my heart. I follow, okay, I follow what, okay, I follow my own voice. Như vậy tôi nghe theo tiếng trái tim, thì tiếng gọi là tôi nghe theo trái tim của tôi, thì mình phải dùng đúng là follow my own voice, chứ đừng có rất là nghe theo trái tim thì gọi là I listen to my heart. Như vậy cũng đúng, nhưng mà cái listen to my heart chỉ dùng cho cái cảm xúc về love, về tình yêu mà thôi. Còn mà về path, về business, về real life, về những cái gì mà liên quan đến cái cuộc sống đời thường, không có dính dáng về tình yêu cả, thì người ta sẽ dùng từ nghe theo tiếng gọi của trái tim, nghe theo cái con đường mà chính bản thân mình muốn mình phát triển, thì mình phải dùng là follow my own voice, okay. So right here, khi mà mình disobey, khi mình không vâng lời, thì mình sẽ có con đường riêng của mình để mình đi, và mình sẽ có cái tiếng nói riêng của mình, và tiếng nói này là từ sâu thẳm trong cái tâm thức của mình lắng nghe tiếng nói của mình và mình đi theo là follow my own voice. Và khi mình đi theo đó thì mình sẽ bị những cái gánh về cái gọi là về gia đình, về sự nghiệp của gia đình, nó sẽ đè nặng trên cái đôi vai, thì mình có chịu đựng được hay là không. Thì đây là những cái động từ để cho các bạn có thể dựa vào những cái động từ này mà có thể triển khai động từ chịu đựng tolerate. Và khi mà mình nói theo cái chiều xuôi á, thì tôi chịu đựng cái này, tôi không chịu đựng cái kia, là nói theo chiều xuôi. Còn nói theo chiều ngược lại là cái việc này có thể chịu đựng được hay là không, thì mình sẽ dùng cái tính từ là tolerable or intolerable, rất là hay. Như vậy cái burden này là intolerable for me, hoặc là cái burden này là tolerable for me. Tôi có thể cân bằng giữa sự nghiệp riêng của tôi và sự nghiệp riêng và sự nghiệp chung của gia đình. Thì khi mà tolerable, khi mà mình có thể chịu đựng được cả hai bên, thì mình sẽ có một cái hành động được gọi là mình cân bằng. Mình cố gắng mình cân bằng cái được gọi là cái conventional business of my family, cái nghề truyền thống của gia đình, và cả cái con đường riêng của mình, cả cái nghề riêng của mình, ok, and my own career. Nếu mà mình có thể balance như thế này là quá tốt, nhưng mà balance như thế này chỉ với một điều kiện là đối với cái conventional business of family, thì one condition, đây là một cái điều kiện là để mình có thể to be able to balance được cái conventional business và cái career của mình, là cái conventional business của family đã hình thành một cái quy trình rồi, đó là một cái quy trình khép kín rồi, nó là một cái hệ thống rồi, thì lúc đó mình không cần làm gì cả, mình chỉ đi xem sơ, mình chỉ observe, quan sát mà thôi. Thì lúc đó mình sẽ dùng từ là own career. One condition, we have the word like this. So here, one condition right here, conventional business of my family, only one condition, it is a system already. It is a system already. So như vậy khi mà cái gì đó mà đã trở thành cái system rồi thì mình không cần làm nữa, mình chỉ observe mà thôi, mình chỉ observe, mình sẽ quan sát thôi, và mình chỉ có tích lũy thêm cái kiến thức thôi để mình mở rộng ra thôi. Và tích lũy thêm thì mình sẽ có cái động từ tích lũy trong tiếng Anh. Tích lũy trong tiếng Anh là động từ enhance. Và tích lũy đây là thứ nhất là tôi tích lũy cái kiến thức, được gọi là tôi tích lũy cái knowledge, tôi tích lũy cái experience, là đây experience, tôi được gọi là cái kinh nghiệm trong tiếng Anh, là đây, là thế này. Đây là toàn bộ những cái ý tưởng cho cái gọi là cái nhánh đầu tiên là follow in somebody's footsteps, để cho cái biểu đồ của mình nó không có bị nhúng lại.
thì bên mình sẽ gửi cái file gốc và kèm theo cái link thứ hai để tách biệt ra là cái link nào là cái link bài giảng và cái link nào là sẽ là cái link mà các anh chị sẽ lần lượt để mình present cái idea ra và mình làm cho cái bài giảng của mình nó phóng to ra. Thì đây là cái section đầu tiên của bài giảng, và bây giờ thì bên mình sẽ tắt cái Zoom này và gửi một cái đường link thứ hai. Thì cái đường link thứ hai đó là cái đường link mà mấy anh chị sẽ có một cái khoảng thời gian chuẩn bị là 2 phút đi hoặc là 5 phút, rồi bắt đầu từng người nói, và sau khi mà nói thì mình sẽ phóng cái biểu đồ ra dựa trên những gì mấy anh chị có, và sau đó thì bên mình là sẽ phóng ra làm cho cái biểu đồ của mình nó có nhiều cái kiến thức mới hơn. Thì bây giờ là mình xin phép là tắt cái Zoom này và bên khâu Zalo sẽ gửi một cái đường link thứ hai. Okay, so please wait. 1, 2, 3.